Con mực này thành tinh rồi. Nó cứ nhìn chằm chằm vào hai người không rời. Anh bảo vệ nhìn thấy bức tranh sơn dầu bên cạnh, chẳng nói chẳng rằng liền cầm bức tranh lên, sau đó văng mạnh về phía Bạch Tuộc. Nước trong tranh liền đổ hết ra ngoài. Ma thuật này đúng là quá kỳ diệu. Hóa ra con mực này đang thiếu nước trầm trọng. Nó liền báo đáp anh bảo vệ bằng cách ôm anh chàng vào lòng. Những xúc tu trên tay giống như hàng nghìn cái miệng vậy. Chúng điên cuồng ôm hôn người bảo vệ, sau đó mới chịu buông tay anh chàng này ra. Con khủng long bạo chúa này thậm chí còn thú vị hơn. Trông tưởng hung dữ thế nào, hóa ra cả ngày cứ vẫy đuôi như con cún. Anh bảo vệ liền ném sợi dây thừng ra xa. Sau đó nó liền cắn và bảo muốn anh ấy dẫn đi chơi. Sau đó nó nhẹ nhàng quay đầu, rồi ném anh ấy ra xa hàng chục mét, còn lộ ra bộ mặt vui vẻ giống như đang được chơi với chủ nhân vậy. Hóa ra bảo tàng này không hề đơn giản. Mỗi khi màn đêm buông xuống, thì những đồ vật trong bảo tàng liền sống dậy. Tất cả đều trở thành một đống hỗn độn. Nhưng ngày hôm đó anh chàng này liền gặp rắc rối. Anh bị bao vây bởi một nhóm binh lính Ai Cập. Pha Gia Ông yêu cầu anh ta giao miếng vàng hồi sinh. Ông ta muốn triệu tập các chiến binh trong khu vực và định thống trị thế giới. Nhưng nếu có miếng vàng mà không có mật khẩu thì cũng không được. Thế là anh ấy liền mở cái hộp ra. Một con mực khổng lồ đã chạy ra ngoài. Nó vẫy những xúc tu vô cùng lớn. Chẳng mấy chốc mà đám người này đã bị nó tiễn ngay tại chỗ. Trong lúc hỗn loạn thì anh chàng này liền lấy tấm bảng vàng trong tay. Anh ấy định dùng tấm bảng để giải mật mã. Trên đường đi anh ấy đã gặp cô gái. Anh chàng độc thân này cảm thấy số đào hoa của mình tới rồi. Thế là anh liền kéo cô gái cùng đi tìm mật mã. Hai người đi đến phòng triển lãm. Đột nhiên một quả cầu tuyết rơi xuống. Hóa ra người trong tranh cũng sống lại. Những người bên trong bức tranh đang muốn ném cầu tuyết với anh ấy. Lúc này lính Ai Cập cũng đuổi tới kịp. Cả hai nhanh chóng nhảy vào bức tranh đen trắng. Họ cảm nhận được niềm vui mà đường phố mang lại. Nhưng kẻ địch đang đuổi theo ngay ở phía sau. Để tránh sự truy đuổi của kẻ địch, anh chàng này liền hôn một cô gái. Anh ấy không nghĩ đến cảm xúc của chàng trai bên cạnh sao. Thế là cả hai liền trốn thoát. Sau đó lật ngược bức tranh này lại, nhốt đám lính đang đuổi theo họ. Ở bên này, Pha Gia Ông đang thu phục thế giới. Thế là liền tập hợp ba bạo chúa này lại. Hai người kia trốn thoát kiểu gì nhỉ? Bức điêu khắc này cũng thành tinh luôn. Anh ấy liền khoe cơ bắp của mình với cô gái bên cạnh. Hóa ra trong đầu người đàn ông suy tư này chỉ toàn là mấy cô em xinh gái. Điều này cũng thực tế mà nhỉ. Thế là hai người liền đi đến trước bức tượng điêu khắc. Nhưng tổng thống thì đang bận đuổi mấy con chim này đi ra chỗ khác, vốn dĩ không có thời gian cho họ. Trước những câu hỏi không ngừng của anh bảo vệ, ông ấy liền nhấc anh chàng lên bằng tay trái. Sau đó nói với anh ấy rất nhiều chuyện tào lao. Còn nói rằng anh bảo vệ chỉ có 1m5. Khi thấy những người lính đi qua, ông ấy cũng bắt đầu đứng im giả bộ. Cả hai không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đến bảo tàng cận đại. Dưới ma lực của tấm vàng, mọi thứ ở đây đều hồi sinh trở lại. Phi cơ và máy bay chiến đấu từ các thời đại đều bay khắp nơi. Thậm chí họ còn định phóng cả tên lửa đi. May mà anh chàng này kịp thời ngăn chặn, thì vụ phóng tên lửa mới dừng lại. Thế là anh ấy liền tìm thấy một nhóm tượng anh sờ tanh nhỏ. Ông ấy là người đàn ông thông minh nhất thế giới. Hơn nữa ở đây còn có rất nhiều phiên bản nữa. Kiểu này thì sự thông minh phải gấp hàng trăm lần ấy chứ. Mật mã miếng vàng hồi sinh sao? Đương nhiên là số pi rồi. Nhưng chắc anh không biết số pi là bao nhiêu nhỉ? Lúc này thì ba kẻ bạo chúa cũng đuổi đến kịp. Cả hai nhanh chóng chạy lên lầu. Nhưng lúc này mới phát hiện đây là đường cụt. Cả hai không còn cách nào khác đành phải leo lên một chiếc máy bay. Đây chính là chiếc máy bay đầu tiên do con người phát minh ra. Nó được bao phủ bằng giấy dán. May hơn nữa là cô gái bên cạnh anh ấy là nữ phi công đầu tiên trên thế giới. Mọi người đều nghĩ cô ấy bị điên. Nhưng khi cô gái bắt đầu hành trình, thì dù không gian có nhỏ đến đâu thì với cô ấy cũng không thành vấn đề. Sau đó họ xông vào nơi mà Pha Gia Ông đang ngồi. Anh chàng liền nhảy khỏi máy bay bằng một cú lăn người. Hai người đang đứng đó tranh cãi. Lúc họ đang đứng đó tranh nhau về miếng vàng, người của Pha Gia Ông đã bắt được anh Sở Tanh và có được mật khẩu trong tay. Thế là Pha Gia Ông liền cầm miếng vàng hồi sinh và ấn nó vào cửa, nhập mật khẩu vào đó, miệng còn đọc thần chú gì đó, ba la xì ý ba la sùm. Sau đó cánh cửa màu đen ở đằng sau từ từ mở ra. Đây là binh lính được kết hợp giữa người và đại bàng. Bọn họ liền đi ra lườm lượp từ cánh cổng. Theo mệnh lệnh của vị vua, họ liền vung giáo lên và bao vây. Lúc đang định tấn công anh bảo vệ, một vị tướng cưỡi trên một con quái thú liền hét lớn. Nhưng lại là thế này, biểu cảm của đám đông đúng là vô cùng bất ngờ nhỉ. Đúng lúc này thì một bức tượng khổng lồ phá cửa đi vào. Tất cả mọi người có mặt đều bị sốc. Pha Gia Ông ngay lập tức cử người của mình tấn công bức tượng. Nhưng đương nhiên vũ khí thô sơ của họ không là gì với bức tượng. Bức tượng cúi người xuống, sau đó búng từng tên một bằng tay. Người chim thấy không đánh nổi bức tượng nên liền ngoan ngoãn tháo chạy rút lui. Trước khi rời đi còn không quên đóng cửa. Chỉ còn lại vị vua Ai Cập đứng ngây ra đó. Bức tượng xong việc cũng nhanh chóng về nhà. Thấy người trợ giúp anh bảo vệ đã rời đi hết, vị vua liền tức giận và kêu gọi người tấn công anh bảo vệ. Lúc này cô gái cũng đưa theo rất nhiều viện trợ đến. Thế là trận chiến cuối cùng cũng chính thức bắt đầu. Nhân lúc hỗn loạn, viên tướng này liền dùng mũ sắt để giải cứu anh cao bồi bị mắc kẹt. Hai người liền song kiếm hợp bích, sau đó cố gắng chém vào chân của kẻ địch. Có vẻ họ phối hợp với nhau rất ăn ý. Ở bên này mọi chuyện cũng không đơn giản. Mấy chú khỉ liền không ngừng tấn công vào mặt anh chàng này. Người suy tư không muốn trêu hoa ghẹo nguyệt nữa,
thay vào đó lại sử dụng sức mạnh của mình để tấn công. Con mực này mỗi tay lại xử một kẻ địch. Nhân lúc hỗn loạn, anh bảo vệ liền lấy miếng vàng hồi sinh, nhưng lại bị ba kẻ bạo chúa này phát hiện ra. Anh ấy sử dụng kế ly gián để ba người này đấu đá nhau. Lúc này chúng đang ẩu đả kịch liệt, nhưng vị vua Ai Cập thì không dễ bị dụ như vậy. Ông ta cầm lưỡi hái và buộc anh chàng phải giao miếng vàng hồi sinh ra. Đúng lúc quan trọng thì anh ấy lấy đèn pin ra. Anh vốn là một nhân viên bảo vệ ưu tú của bảo tàng mà, chẳng mấy chốc đã cho vị vua Ai Cập đo sàn. Cô gái cũng nhân cơ hội này ấn miếng vàng vào, sau đó mở cửa địa ngục. Nhờ sự phối hợp ăn ý của hai người, vị vua này đành phải quỳ xuống xin hàng. Cuối cùng anh bảo vệ đẩy ông ta vào cánh cổng địa ngục. Pha ra ông cũng nhận được hình phạt cuối cùng, mãi mãi bị phong ấn trong thế giới bóng tối. Bộ phim đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu thấy hay thì nhớ ấn thích kênh để ủng hộ nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại trong những bộ phim tiếp theo.